Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Từ một thiếu niên nghèo khổ, cơm không đủ ăn, áo không đủ mặc, làm thế nào Trần Bình An lại trở thành một nam nhân đỉnh thiên lập địa, gánh trên vai trọng trách to lớn. Không chỉ là trượng phu của Ninh Diêu, người trong mộng của Hạ Tiểu Lương, mà ngay cả Hỏa Thần Ngụy Tú cũng không thể cưỡng lại sức hút của hắn. Nói ra đơn giản là thế, nhưng đằng sau vẻ ngoài phi thường đó là một quá trình Trần Bình An phải đối mặt với nghịch cảnh, chiến đấu với số phận để khẳng định chính mình và vươn lên trên đỉnh cao của thế đạo. Vậy, sự cường đại của thiếu niên này xuất phát từ đâu và hành trình đó đã rèn luyện Trần Bình An như thế nào? Nếu các bạn tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Có thể các bạn không biết, nếu như không có biến cố tại Ly Châu Động Thiên, nếu như không gặp được Ninh Diêu thì ước mong của Trần Bình An rất đơn giản. Hắn chỉ muốn nuôi một đàn gà giống như hàng xóm Tống Tập Tân có, muốn mua một con trâu với vài mẫu đất để có thể tự canh tác mỗi năm. Hắn muốn sửa lại nhà cửa, cải tạo lại mộ phần cho cha mẹ. Cuối cùng, hắn ước muốn được đọc sách, có được câu đối xuân và giấy dán hình môn thần để thay đổi mỗi dịp Tết đến. Nhưng mà thế đạo không chiều lòng người, nếu không tập võ thì hắn sẽ không thể tồn tại được trên thế giới đầy dẫy khắc nghiệt này. Vậy là Trần Bình An chính thức bước chân lên con đường tu luyện từ đây. 6 tuổi, hắn đã trở thành trẻ mồ côi cả cha lẫn mẹ. Trong một lần lên núi hái thuốc lại gặp mưa lớn, thiếu niên không thể về bởi vì dòng nước đã lên cao và chảy xiết. Hắn liều mạng nhảy qua nhưng không thành. Trong lúc suýt thì rơi xuống dòng nước xiết thì được Dương lão đầu ra tay cứu giúp. Bởi vì tâm trạng của lão đang vui vẻ do vừa làm xong một vụ mua bán lớn nên đã truyền thụ cho hắn một phương pháp thổ nạp thu thiện, khiến cho người tập luyện sẽ có sức bền dẻo dai hơn. Từ lúc đó đến năm 13 tuổi thì Trần Bình An không một ngày một khắc nào là ngừng vận dụng pháp môn thổ nạp này, cho nên căn cơ của thân thể đã có thể tính là 2 cảnh võ phu. Có thể nói, ở thời điểm này, cái khăn thiếu là dinh dưỡng để cơ thể phát triển. Tuy nhiên, tập võ còn chưa được mấy ngày, ăn vẫn còn chưa đủ no, thì Trần Bình An đã phải trải qua một trận đuổi bắt sinh tử với 9 cảnh luyện khí, 10 cảnh võ phu thể phách như vượn già Viên Chân Hiệt. Thân thể còn chưa hết bị thương thì lại phải liều mạng đối đầu với thiếu niên cùng tuổi là Mã Khổ Huyền. Nên biết rằng, trong lúc Trần Bình An còn đang vất vả kiếm ăn thì kẻ này đã học cách để sát nhân rồi. Gã ta lại còn là loại thiên tài mà các thế lực hết sức săn đón. Đến cuối cùng thì số Mã Khổ Huyền còn chưa tận, được sư phụ của gã cứu mạng với điều kiện là sẽ lấy danh nghĩa của Chân Võ Sơn để khiến cho Viên Chân Hiệp và chính Dương Sơn không gây khó dễ cho Trần Bình An nữa. Sau sự việc này thì hành trình tiếp theo của Trần Bình An chính là hộ tống 3 đệ tử của Tề Tịnh Xuân đến Sơn Nhai Thư Viện tại Đại Tùy. Trên đường đi, việc không ngừng luyện tập Hám Sơn Quyền Phổ và tu luyện kiếm lô mà Ninh Diêu dạy hắn trong tập 14 đã khiến Trần Bình An có căn cơ của 2 cảnh võ phu vô cùng vững chắc. Cũng trong hành trình này, sau khi suýt cho Thôi Đông Sơn lên bảng đếm số thì tại lần đầu cùng kiếm linh xuất kiếm đã khiến Trần Bình An lĩnh ngộ được trạng thái tâm ổn. Từ đây, hắn không còn gặp tình trạng phản ứng của thân thể không theo kịp nghĩ suy nghĩ nữa, khiến cho thực lực tăng lên nhiều. Sau khi trở về từ Đại Tùy, Trần Bình An gặp được Thôi Thành, là ông nội của Thôi Sảm cũng như Thôi Đông Sơn và cũng là một vị võ phu 10 cảnh thần đến đỉnh phong. Nói là mạnh nhất tại Đông Bảo Bình Châu vẫn là quá khiêm tốn. Bởi vì trong chuyến đi vừa xong thì mệnh đồ của cháu trai Thôi Thành là Thôi Đông Sơn đã bị buộc chung một chỗ với Trần Bình An, lo lắng cho thực lực của Trần Bình An quá yếu, có thể sẽ ảnh hưởng đến cháu mình, cho nên Thôi Thành đã dạy quyền cho Trần Bình An. Dưới sự hành hạ tận tình của Thôi Gia Gia mà Trần Bình An đã trở thành võ phu 3 cảnh, mà 3 cảnh này của Trần Bình An có thể thoải mái dẫm đạp võ phu 4 cảnh khác, gặp 5 cảnh cũng có thể chống đỡ để tìm cơ hội lật kèo. Các bạn có biết ông Na không? Na nào? Naruto ấy, một thanh niên chỉ có 3 tuyệt chiêu là phân thân thuật, hiền nhân thuật và Rasengan mà có thể đánh từ đầu phim đến hết phim. Trần Bình An cũng thế, hắn được Thôi Thành dạy cho 3 chiêu thức là thiết kỵ đục trận, phân trưng triển trạch và thần nhân nổi trống. Chỉ dựa vào 3 thức này mà Trần Bình An đánh từ 3 cảnh đến 10 cảnh, đúng kiểu đấm đâu thốn đó. Đặc biệt, trong đó có đại sắc chiêu là thần nhân nổi trống thức, chiêu này cực kỳ thần dị. Chỉ cần kẻ địch bị trúng một đòn từ chiêu thức này thì dẫu có làm cách nào đi chăng nữa cũng sẽ phải chịu đòn tiếp theo. Nói cách khác, chỉ cần Trần Bình An còn có thể ra quyền thì đối phương sẽ không ngừng trúng đòn, quyền sau nhậm vào sẽ đau hơn quyền trước, sẽ nặng hơn quyền trước và sẽ mạnh hơn quyền trước. Thời gian rất nhanh trôi qua, 15 tuổi, Trần Bình An đã trở thành 3 cảnh mạnh nhất võ phu, đặt tại bất cứ đâu trong hạo nhiên thiên hạ, hắn đều là dạng người không phải 2 từ thiên tài có thể so sánh. Cũng trong thời điểm đó thì thanh kiếm luyện cung rèn cho Ninh Diêu cũng hoàn thành. Trần Bình An đã nghe theo lời nói của Dương lão đầu là phải rời khỏi quê hương ít nhất 5 năm, cho nên hắn đã nhận lời mà mang thanh kiếm mới rèn này đến kiếm khí trưởng thành để đưa cho Ninh Diêu. Trên đường từ phương Bắc của Đại Ly Quốc cho đến cực Nam của Bảo Bình Châu là Lão Long Thành, Trần Bình An đã trải qua vô số cuộc chiến lớn nhỏ, điển hình như đối đầu với quỷ vật hay thần linh, thiên quân vạn mã hay đơn đả độc đấu một lần nữa với Mã Khổ Huyền. Tất cả đã trở thành kinh nghiệm, khiến cho hắn khi đặt chân tới Lão Long Thành thì không lâu sau đó đã đột phá trở thành 4 cảnh võ phu. Nên biết rằng lúc này Trần Bình An vẫn chỉ là một thiếu niên 15 tuổi. Lại trải qua không ít gian nan mới đi đến được đảo Huyền Sơn, sau đó tìm cách nào vào kiếm khí trưởng thành để đưa kiếm, để gặp và cũng để tỏ tình với Ninh cô nương. Kết quả là lại sớm gặp được nhạc phụ nhạc mẫu.
được sự ủng hộ từ phía nhà vợ, nhưng mà cảm thấy thực lực bản thân vẫn còn quá yếu, Trần Bình An quyết định mang theo ước hẹn 10 năm sau sẽ trở thành một vị bảy cảnh võ phu và quay lại kiếm khí trưởng thành để cùng Ninh Diêu sóng vai chiến đấu chống lại Man Hoang. Thế là hắn rời khỏi kiếm khí trưởng thành, mang trên vai là thanh bộ kiếm trường khí của Trần Thanh Đô để đi đến Đồng Điệp Châu tìm Bích Tiêu động chủ, bởi chỉ có vị này mới có thể xây dựng lại Trường Sinh Kiều của Trần Bình An. Đạo trường của Bích Tiêu động chủ này là nguyên một tòa Ngũ Hoa Phúc Địa, những kẻ vào được đây gọi là trích tiên nhân, chỉ có hồn phách mới có thể vào. Nhưng vì Trần Bình An mang theo bội kiếm của Trần Thanh Đô, cho nên hắn đã bước vào trong tòa Phúc Địa này với toàn bộ thân xác lúc nào cũng không biết. Dưới sự sắp xếp của Bích Tiêu động chủ mà Trần Bình An đã rơi vào hoàn cảnh đối địch với toàn bộ cao thủ tại Phúc Địa. Không chỉ thế, hết thảy bảo vật mà hắn có đều bị vô hiệu hóa. Tại đây thì hắn chỉ có thể dùng võ đạo để mà đối địch, nhưng trong hoàn cảnh bản thân chẳng hiểu tại sao mình lại bị hết người này đến người khác nhắm vào, có kẻ đánh tay đôi cũng có kẻ giở trò ám sát, chính đạo có mà ma đạo cũng có. Trần Bình An trong trạng thái mù mờ đó càng đánh càng mạnh, cuối cùng chỉ với cảnh giới mạnh nhất 4 cảnh võ phu đỉnh phong mà oanh kích ra 24 quyền thần nhân nổi chống thức, đánh cho kẻ mạnh thức nơi đây trong vòng hơn 60 năm qua phải bại lui liên tục. Bất chấp việc đến cuối cùng kẻ này còn được toàn bộ võ vận của cả tòa Ngũ Hoa Phúc Địa gia trì thì vẫn phải bay màu dưới một kiếm mà Trần Bình An ngộ ra từ khi biết đến kiếm linh đến nay. Cứ thế, hắn trở thành người mạnh nhất nơi đây, thành 5 cảnh võ phu và thành một người đã được nối lại Trường Sinh Kiều. Từ đây, Trần Bình An có thể tu luyện để trở thành kiếm tiên, đại kiếm tiên. Khi rời khỏi Ngũ Hoa Phúc Địa, Trần Bình An 20 tuổi đã là 5 cảnh võ phu, trên đường trở về quê hương, nay đã từ Ly Châu Động Thiên trở thành Ly Châu Phúc Địa, thuộc về Huế Hoàng huyện, Long Tuyển quận. Từ vùng trung bộ của Đồng Diệp Châu để đi đến phía bắc của Bảo Bình Châu thật sự rất xa, cho nên Trần Bình An cũng phải trải qua không ít hiểm cảnh. Điển hình phải kể đến việc hắn vì báo ân một chiếc lá hòe của dòng họ Diêu mà đã phải liều mạng với một lão thái giám vừa là 7 cảnh võ phu cũng là kim đan cảnh luyện khí, hạ được đối phương thì cánh tay của hắn cũng nát bét. Lại trải qua một trận 5.000 giáp sĩ vây núi, thêm một kim đan cảnh thủy yêu cường công, lại thêm một vị ngụy quân tử rình mò tập kích, chẳng mấy chốc Trần Bình An đã bước sang tuổi 21. Dựa vào 5 cảnh võ phu, hắn có thể tự tin đấu tay đôi, thậm chí khiến cường giả 7 cảnh khác cũng phải đăng xuất 100%. Sau đó, lại trải qua không ít hiểm cảnh thì Trần Bình An mới gần về được đến Huế Hoàng huyện, nhưng tại khoảnh khắc ấy, hắn lại phát hiện ra Cố Sán đang gặp nguy hiểm. Vậy là Trần Bình An bằng mọi cách có thể, hắn đến Thư Giản Hồ để gặp Cố Sán, cũng chính thức bước chân vào giai đoạn cuối cùng của Thư Giản Vấn Tâm Cục mà Thôi Sảm đã bày ra cho hắn. Thư Giản Vấn Tâm Cục này cho đến thời điểm hiện tại vẫn là mồ chôn của không biết bao nhiêu người đọc kiếm lai. Cũng có không ít đạo hữu đi qua Thư Giản mà không hiểu vì sao đi qua, cũng có càng nhiều vị tiền bối đã đi qua Thư Giản Hồ rồi lại quay lại với mong muốn có thể giải được Vấn Tâm Cục này. Và Trần Bình An đã thua trong Vấn Tâm Cục, hắn tự mình làm vỡ nát một viên văn đảo do đi ngược lại đạo tâm của bản thân, lại tốn mất 4 năm để bù đắp lại một phần lỗi lầm của Cố Sán đã gây ra. Cuối cùng, lấy thân hình tiều tụy để trở về Lạc Phách Sơn, gặp lại Thôi Thành tiền bối, hắn mang về một đống đạo lý cũng như suy nghĩ mà mình chiêm nghiệm được trong thời gian qua để làm quà. Tất nhiên là bé ngoan phải được thưởng, Trần Bình An bị Thôi tiền bối đánh cho đần người ra, đánh cho mấy cái suy nghĩ viển vông bay biến ra khỏi đầu, ăn hành một hồi khiến cho hắn từ 5 cảnh võ phu mà trực tiếp thăng lên làm 6 cảnh thuần túy võ phu. Nhưng bởi vì lệ khí trong lòng hắn đã quá lớn, cho nên Trần Bình An quyết định đi du lịch Bắc Câu Lô Châu, là nơi có giang hồ khí nhất Hạo Nhiên, để tẩy đi lệ khí trong lòng. Ở chuyến du lịch lần này, Trần Bình An bất ngờ bị ăn một trận quyền từ một vị thuần túy võ phu 10 cảnh. Khi hắn tỉnh lại thì vị này đang chờ đợi trước mặt hắn chính là người khai sáng ra Hám Xương Quyền Phổ khi còn ở 7 cảnh võ phu, ý chính là Cố Hữu tiền bối. Nhờ một trận quyền đánh cho tối tăm mặt mũi này mà võ ý trên người Trần Bình An trở nên càng thuần túy. Điều này trở thành nền móng khiến hắn có thể đạt đến 6 cảnh thuần túy võ phu mạnh nhất, cũng đồng thời giúp hắn trở thành truyền nhân duy nhất cuối cùng của Cố Hữu. Năm 27 tuổi, Trần Bình An đến Sư Tử Sơn gặp được cha mẹ của Lý Huệ. Lý Liễu là vợ chồng nhà Lý Nhị, hiện đã là võ phu 10 cảnh quy chân đỉnh phong. Mẹ Lý Liễu đã kết con rể tiềm năng này lắm rồi, chỉ hận tại sao con gái quá chậm chạp, tốt nhất là đánh ngất xỉu Trần Bình An rồi động phòng sinh một đống con cháu luôn thì mới là vừa lòng của bà. Tại đây, dưới sự dạy dỗ quyền pháp của Lý Nhị thì Trần Bình An đã đột phá trở thành 7 cảnh thuần túy võ phu. Cũng thông qua trao đổi học vấn trong lĩnh vực cãi nhau với mẹ Lý Huệ thì Trần Bình An sau khi rời khỏi đây đã trở thành nhân vật có thể mắng khắp thiên hạ vô địch thủ. Lại nói, sau khi phá cảnh hắn nhận được tin kiếm khí trưởng thành bị Man Hoang ồ ạt tiến công, thế là Trần Bình An gấp rút lên đường. Khi đến nơi, hắn chính thức xuất hiện tại trong mắt mọi người nơi đây với tư cách là con rể Ninh gia. Vẫn như mọi khi, ngoài Ninh Diêu thì tất cả những ai đồng trang lứa với hắn thì đều không phải là đối thủ, kiếm tu thiên tài gì đó cũng không ngoại lệ. Trải qua nhiều biến cố, hắn lại thành ẩn quang cuối cùng của kiếm khí trưởng thành. Khi này, Trần Bình An vẫn là 7 cảnh võ phu thuần túy, với nhận thức của đại đa số thì cảnh giới này cũng chỉ tương đương với kim đan cảnh mà thôi. Thế nhưng, dưới tay Trần Bình An thì yêu tộc kim đan không sống nổi sau một chiêu, 8 cảnh võ phu gặp hắn mà đánh 1-1 thì cũng bay màu, kể cả là 8 cảnh thuần túy võ phu của yêu tộc cũng không ngoại lệ.
Thời điểm ấy, Trần Bình An cũng là đồng thời sở hữu 2 thanh bản mệnh phi kiếm là Lung Trung Tước và Tỉnh Đế Nguyệt, đồng thời chính thức trở thành 4 cảnh kiếm tu. Tại giai đoạn cuối cùng của cuộc chiến giữa Man Hoang và kiếm khí trưởng thành, Trần Bình An luyện hóa bản mệnh vật thứ 5 là trái tim viễn cổ thần linh làm hỏa bản mệnh vật. Vậy là hắn đã có đủ ngũ hành bản mệnh vật từ sau khi nối lại Trường Sinh Kiều. Sau khi lĩnh hội hoàn toàn ý nghĩa của tư tưởng ta quyền ở trời, chấp người không người của Thôi Thành truyền dạy, Trần Bình An lấy tư cách từ 7 cảnh thuần túy võ phu mạnh nhất để mà phá cảnh, chính thức bước lên 8 cảnh võ phu. Bước sang tuổi 29, Trần Bình An bây giờ đã là viễn du cảnh thuần túy võ phu, kiếm tu lâm môn cảnh, nhị trưởng quỹ và cũng là ẩn quan cuối cùng của kiếm khí trưởng thành. Chưa dừng lại ở đó, khi hợp đạo nửa tòa kiếm khí trưởng thành, 3 hồn 7 phách đều đã bị luyện làm một, xương thần âm thần đều đã mất, thân thể Trần Bình An rơi vào trạng thái nửa người nửa quỷ, vĩnh viễn không thể có bản mệnh chữ. Từ khoảnh khắc đó trở đi, hắn một thân một mình tại nơi đây đấu trí đấu dũng với các loại đại năng, ngăn bước tiến của Man Hoang. Mắt không thể nhìn, tai không thể nghe, mỗi giây đều bị kéo dài ra gấp trăm nghìn lần. Trải qua 6 năm như vậy, Trần Bình An kết kim đan rồi lại tự mình đánh nát kim đan để rèn luyện thân thể. Cuối cùng đã đến chính cảnh võ phu, hợp đạo với nửa tòa kiếm khí trưởng thành khiến hắn tránh được tâm ma, trực tiếp đột phá ngọc phác cảnh kiếm tu. Vậy là Trần Bình An đã 35 tuổi. Chiến sự giữa Man Hoang và Hạo Nhiên tạm kết thúc do Chu Mật rơi vào tính kế của Thôi Sàm và Tề Tịnh Xuân. Hắn ta buộc phải hợp đạo với Thiên Đình Di Chỉnh và rời khỏi nhân gian. Khi ấy, Trần Bình An được sư huynh Thôi Sàm đón về, mà sau đó vị cường giả này cũng chính thức hết đất diễn. Tiếp theo, ẩn quan Trần Bình An dưới toàn bộ ánh mắt của những người mạnh nhất Man Hoang và Hạo Nhiên thể hiện ra chiến lược võ mồm vô địch thiên hạ, đồng thời tuyên chiến với Man Hoang, mở ra cuộc chiến phản công của Hạo Nhiên. Năm 41 tuổi, Trần ẩn quan mượn tu vi 14 cảnh của Lục Trầm cùng 13 cảnh Linh Diêu, 13 cảnh Hình Quan Hảo Tố, 13 cảnh Tề Đình Tể, chính thức đại trảm Man Hoang. Có thể nói, từ sau chiến dịch này trở đi thì chiến lược của Trần Bình An đã không còn nằm trong giới hạn 2 chữ cảnh giới nữa rồi. Cho đến thời điểm hiện tại thì hắn đã là một vị tiên nhân cảnh kiếm tu với 4 thanh bản mệnh phi kiếm, 10 cảnh quy chân thuần túy võ phu. Nhưng bỏ mạng dưới tay Trần Bình An đã có một thuần túy kiếm tu 14 cảnh, một vị binh gia sơ tổ đồng thời là võ thần cảnh, cũng là 14 cảnh luyện khí sĩ. Liệu rằng đó đã phải là giới hạn cuối cùng của Trần Bình An hay chưa? Đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.